Rồi em xin chào tất cả anh em nha. Hôm nay thì nói chung là em đăng bán dùm một anh khách 2 set này, anh muốn cho ra đi á anh em. Đang bán dùm anh khách chứ em chưa có bán lại nha anh em. Hiện tại thì nói chung là em đang kinh doanh về lĩnh vực massage. Nên cái địa chỉ của em nè, có trên màn hình đó nha anh em. Anh em nào tiện rảnh rảnh có ghé ngang thì vô uống với anh em đi cà phê nha anh em. Chắc cũng tầm khoảng qua năm em mới có bán lại, qua Tết bán lại. Hiện tại là giờ em còn lu bu công việc cơ sở á, nên là chưa có bán lại lúc này. Thì hổm ngày cũng có nhiều anh em hỏi thăm em cũng cảm ơn anh em rất là nhiều. Những anh em nào mà có hàng nào mà muốn bán lại á thì gửi em bán giùm cho, em đang bán giùm cho. Em cũng lên đây cũng thông báo với anh em là em tạm ngưng thêm vài tháng nữa, rồi khi nào mà chắc qua năm thì em bán lại thì em sẽ thông báo cho anh em sau ha. Rồi hiện tại bây giờ thì em có 2 set do một anh khách anh gửi về cho em bán lại ha. Rồi set đầu tiên, set này rất là hiếm nè anh em xin bỏ qua để tí nữa em review sau. Rồi đây là một cái set để em gửi lên cho nó dễ. Cái đây là new full box nha anh em, cái bóc cái zin của nó luôn á, là nguyên bộ của nó luôn anh em. Những chủ đề này thì rất là đắt tiền nha anh em. Nói chung á, nó nằm ở những cây mà lẻ thì nó không có giá trị, nhưng mà nó nằm nguyên một set gì nữa rất là giá trị nha anh em. Cái này thì nói chung là nó 2.000, năm 2.000. Tem thì em xé không được ha, em cho anh em coi cái bên ngoài của nó. New 100% nha anh em. Đó, một cây. Nói gì cái gì em không biết luôn. Nãy em quên lên Google em tra xong rồi mới giới thiệu với anh em, em quên bật máy em quay luôn nè. Ở đây nó có cái hiệu nè, No 1, No 2 ha, No 1, No 2. Đó, cái này cũng năm 2.000 luôn. Cái này để dành cho những anh em sưu tầm thôi. No 3. Nói chung mấy cái này nó nằm ở những cây lẻ thường thì nó cũng bình thường anh em, nhưng mà nằm trong set thì cái độ sưu tầm nó cao, nó nâng giá trị giúp bô lên. No 3. Cái này đầu 501. No 4. Cũng đi tem đỏ hết nha anh em. Rồi set này thì nói chung là em giao lưu với anh em 3 triệu nha. Vị chi là 750.000 một cây. Đó, 750.000 một cây, nguyên một set 4 cây ha anh em ha. Thường những cái hàng new á anh em, những cái hàng new á thì nó rơi vào dao động giá là 850, 950. Còn em để cho anh em là mức giá là 750.000 một cây ha. Anh em nào ưng cái set này thì nhắn qua cho em ha. 3 triệu nha anh em, 3 triệu một set này. Rồi, nói chung hai cái set này á em để cho anh em với giá rất là yêu thương. Nói chung là giá thị trường bán thì không có đâu, tại giá này giá của anh khách anh thanh lý lại, cho nên là nó có giá rất là tốt.
Cái set hồi nãy á, trên thị trường ít nhiều phải là trên 4 triệu chứ không có dưới được. Tại vì anh khách anh kẹt tiền nên là anh bán lại, chia rẻ lại cho anh em chơi, chứ giá trị nó có rất là cao nha anh em. Còn cái set này á, set này là set Việt Nam World nha anh em. Nói chung cái set này rất là hiếm nè. Rất là hiếm luôn. Này 598 anh em. Nói chung là cái này nó bị nó làm cái gì ta, La Mã, cho nên là nó không có gỡ ở trong mà được, cái giám giấy là được anh em, nó niêm phong rồi. Việt Nam World anh em, một cái set rất là hiếm luôn. Và em có tìm hiểu set này trên thị trường nó đang bán với mức giá là trên 4 triệu nha anh em, một cái set á. Nhưng mà hôm nay thì em giao lưu với anh em rất là rẻ luôn, dành cho những anh em nào sưu tầm. Trước khi mua set này thì anh em có thể mà dọ giá trước trên thị trường. Đó, chủ đề Việt Nam World 598 luôn nha anh em, new hết trơn nha anh em. Rồi cái set này thì em giao lưu với anh em là 2,8 triệu nha anh em, 2,8 triệu, vị chi là 1,2 triệu một cây cho một cái set này, 2,8 triệu nha anh em. Nó rất đẹp, giá thị trường không dưới 4 triệu đâu anh em dám đảm bảo luôn á. Còn anh em nào muốn lấy hai cái set này luôn á, lấy hết luôn á, thì em sẽ có giá tốt cho anh em luôn. Đó, hôm nay thì nói chung là em đang bán giùm ông anh thôi, ông anh khách gửi bán giùm ha. Anh em nào mà thấy ưng set nào thì cứ nhắn cho em ha. Nói chung là tạm thời em ngưng bán nha anh em, chắc cái tầm khoảng qua Tết em mới bán lại. Qua Tết thì em bán lại và sẽ nhập thật là nhiều hàng về bán cho anh em. Rồi cảm ơn anh em đã xem hết clip nha, chúc anh em có một buổi tối an lành ấm áp nha anh em. Bye bye anh em.